Đang đua đây. Lên tới đây rồi kéo xuống mệt lắm nha. Nó đang làm gió đang sàn sàn đây. Ba bốn con diều đang rước gió. Gió cái thằng à. Con vai mẹ nó gió nhiều nó đứng mà giờ nó lắc luôn kìa. Nên tầm đó con lắc rồi, lắc cánh luôn kìa. Đi gió cái thằng dây của anh nha. Dây này nó. Cái gió là nó xuống. Kéo dây xuống liền rồi xuống diều luôn. Không má hết. Gì? Đang ráp diều nhỏ nhỏ đây. Đây còn mấy con nữa. Đang chạy lên đây. Dây là không kịp luôn, mà không có gió có kéo không kịp luôn. Họ chó về đó, nó không đều, nó cứ cà giật. Đó, nó cứ lắc cà giật không trời. Đó, bây giờ nó lại gió về cái cầm xuống tay. Đúng rồi. Nó cà giật gió nó không đều. Rồi bắt gió rồi. Bắt rồi không? Bắt rồi. Diều to diều nhỏ quá chừng nhỉ. Lại mất gió nhỏ xuống à. Lại mất gió. Đó lại về đó. Đó đang nè. Đang chăn nữa kìa. Trong rồi mà lại mất gió. Về. Sắp xong, đang ráp sắp xong. Có 3 con rồi nha các bạn nhé. Xong rồi đó, 3-4 anh em đang chăn đây, các bạn thấy chưa? Đang chăn diều rất cực. Đó, gió nó không đều. Mùa này mà cứ canh gió rồi chiều tự động đi về luôn. Buồn lắm. Như ngày hôm qua. Ngày hôm qua không có thấy gió luôn. Đây được cái chủ nhật không? Không có gió, bỏ. Lắc. Đếm nhiều vô mày. Để đây có gió đâu rồi. Má đâu? Má hàng cái cây sắt vô vậy. Không nội. Nó nặng sao cầm bu. Rồi xong luôn hả? Của em là rớt luôn hả? Rồi xong hết luôn rồi. Xong hết rồi. Bên này chỉ gắn này với 2 dây á. Hết luôn rồi. Tôi chừng đổ dây. Rồi tiếp tục. Đang tiếp tục. Thua rồi, đang mất gió rồi. Thua rồi. Thua rồi bên này. Thiếu một chút là nhọc. Muốn nhọc rồi hả? Rồi xong luôn. Xong luôn. Không còn gió rồi. Xong luôn. Xong luôn. Không còn chút gió luôn. Cái đám mây kia nó tan được rồi. Ô rồi. Công lao thả ra xa. Đang phải xa chờ gió.
đứng chỗ nó không lên. Cái dễ thở mới nhiều, nó nhỏ. Con đang cầm cái không bắt tao ra là tao hỗ trợ mày, tao sẽ kéo thích trường xong mà tiêu đường chạy. Đó, đang cất nhỏ rồi. Có chừng rối dây. Đó, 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 thả đây, lại đây. Ông ba, không gắt sao vô. Đây là cái dao về không gắt sao vô. Ôi. Ba, có được con dao gắt sao vô. Đó, lại cất rồi đó. Cool.